Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong các tập tiếp theo của Đấu La Đại Lục, những diễn biến tiếp theo đã trở nên vô cùng gay cấn khi Đường Tam hồi sinh thành công Tiểu Vũ và mẹ của mình. Hơn nữa, sau quá trình liệp sắc hồn thú và hấp thu hồn hoàn bù vào những chỗ còn thiếu, Đường Tam đã trở nên vô cùng mạnh mẽ. Lúc này, Đường Tam sau khi hấp thu 7 hồn hoàn liên tiếp, cấp độ của hắn đã gia tăng lên tận 92 cấp. Hồn hoàn trên vốc hồn Lam Ngân Thảo là 5 đen 4 đỏ, với vốc hồn Hạo Thiên Chùy, hồn hoàn 1 đỏ và 2 đen. Và với sức mạnh của mình, Đường Tam đã quyết định làm một việc có ý nghĩa đối với Đường Hạo. Bởi vậy, sau khi gia đình đoàn tụ, Đường Tam đã cùng với gia đình của mình trở lại Hạo Thiên Tông. Rất nhanh, chỉ trong thời gian ngắn di chuyển, Đường Tam cùng với Đường Hạo, Tiểu Vũ và A Ngân đã đi tới được Thôn Sơn, phía trước tông môn. Đứng trước nơi mình sinh ra, Đường Hạo có chút bồi hồi. Đã rất nhiều năm rồi, cuối cùng ông cũng trở về nơi này. Ở bên cạnh, chứng kiến Đường Hạo như thế, Đường Tam càng muốn hoàn thành việc ngày hôm nay nhanh chóng hơn. Bởi vậy mà ngay sau đó, để Tiểu Vũ cùng cha mẹ ở lại, Đường Tam một mình lặng lẽ tiến vào Hạo Thiên Tông. Khi cánh cửa Hạo Thiên Tông mở ra, Đường Tam chậm rãi bước đi trên những tảng đá. Rất nhanh, hắn đã đi tới bái kiến tông chủ Đường Khiếu. Ở phía đối diện, chứng kiến vẻ thanh cao của Đường Tam, Đường Khiếu có chút vui mừng. Chỉ trong ít năm ngắn ngủi, thật không ngờ Đường Tam lại thay đổi nhiều đến thế. Và trong không khí vui vẻ ấy, Đường Tam cũng nói với đại bá của mình, lần này đi về, mục đích của hắn chính là cùng cha mình bái kiến tổ phụ. Nghe tới đây, Đường Khiếu có chút kinh ngạc không nói thành lời. Hít một hơi thật sâu, áp chế tâm tình, Đường Khiếu hỏi lại Đường Tam về 3 điều kiện năm xưa mà hắn đã hứa với các vị trưởng lão. Đáp lại vì đại bá của mình, Đường Tam vô cùng tự tin, hiện tại hắn đã hoàn thành 3 điều kiện đó. Nghe thấy vậy, Đường Khiếu cũng không do dự mà lập tức cho người đi mời 5 vị trưởng lão tới phòng nghị sự. Thời gian trôi qua, trong sảnh của Hạo Thiên Tông, hình bóng của 5 vị trưởng lão dần dần xuất hiện. Trước mặt Đường Tam, 5 vị trưởng lão tỏ ra uy thế cùng nhau đi tới. Trong tình thế mặt đối mặt, thất trưởng lão đột nhiên gần giọng hỏi: "Tiểu tử, ngươi đã trở về, thế nào? Ba chuyện kia làm đến đâu rồi? Ngươi rời đi cũng đã lâu, đừng có làm mất mặt Hạo Thiên Tông chúng ta, phải cố gắng nghe chưa?" Ở phía đối diện, khi nghe thấy những lời này, Đường Tam sắc mặt đột nhiên thay đổi, sau đó gần giọng nói: "Hạo Thiên Tông còn có mặt mũi sao?" Khi thanh âm Đường Tam vừa dứt, trong sảnh nghị sự tất cả đều trợn tròn hai mắt. Còn thất trưởng lão, khi ông vừa định giơ tay đánh tới, thì đột nhiên từ trên tay của Đường Tam, Hải Thần Tam xoa kích phá tan lớp vải, sau đó dậm mạnh xuống mặt đất, chân thất trưởng lão phải lùi về phía sau. Lúc này, Đường Khiếu nhanh chóng bước tới chắn trước người của Đường Tam và gằn giọng, sau đó ông tát một cái thẳng tay vào khuôn mặt của hắn. Không chỉ Đường Khiếu, nhị trưởng lão cũng bước tới, uy áp trên người ông lập tức phóng tới người Đường Tam. Cùng lúc đó, ông cũng sai thất trưởng lão lập tức bắt Đường Tam lại. Ở phía bên kia, nghe theo lời nhị trưởng lão, cầm Hạo Thiên Chùy trên tay, thân đỉnh thất trưởng lão trong nháy mắt liền lao tới. Thế nhưng, ngay khi thất trưởng lão vừa động, Đường Khiếu đã vội vàng ngăn cản. Còn Đường Tam, hắn đâu có sợ cơ chứ? Nhìn 5 vị trưởng lão trước mắt, Đường Tam gần giọng: "Muốn động thủ sao? Được, chúng ta ra ngoài." Lời nói vừa dứt, Đường Tam lập tức phóng người ra bên ngoài. Theo sau hắn, Đường Khiếu cùng 5 vị trưởng lão cùng tất cả đệ tử trong tông môn cũng theo sau. Lúc này, ở trên đỉnh Hạo Thiên Tông đầy băng giá, thất trưởng lão với Hạo Thiên Chùy trong tay, sau một hồi lời qua tiếng lại, cũng phóng thẳng tới người Đường Tam mà đánh. Và đối diện với uy áp ấy, tam xoa kích trên tay Đường Tam vung lên. Trong không trung, khi Hạo Thiên Chùy đập vào tam xoa kích, thất trưởng lão bị chấn về phía sau hàng chục mét. Không dừng lại, Đường Tam cầm tam xoa kích một lần nữa dậm mạnh lên mặt đất, sau đó hướng tới 5 vị trưởng lão khiêu khích. Phải trước hành động và những lời lẽ khiêu khích tới từ Đường Tam, thất trưởng lão một lần nữa định phóng tới thì Đường Tam đột nhiên nói ông dừng lại. Sau đó, hắn đưa ra một cuộc đổ ước, và nếu như mình giành chiến thắng, Đường Tam chỉ muốn có cơ hội giải thích cho phụ thân. Tuy vậy, nhị trưởng lão vẫn không đồng ý. Lần thứ 3 sau thất trưởng lão bắt lấy Đường Tam. Và không chần chừ, dưới trạng thái Khảo Thiên chân thân cùng song chuyển hợp nhất, thất trưởng lão đã lập tức đánh tới người của Đường Tam. Ở phía bên kia, đối diện uy áp ấy, kỹ năng hồn cốt tay trái, Thái Tản Thương Trung Phá cũng lập tức phát động. Sau đó, Đường Tam liền đấm thẳng về phía song truy. Khi hai bên va chạm, thất trưởng lão lại một lần nữa bị chấn văng về phía sau. Ngay sau đó, Đường Tam hùng hồn nói: "Đánh bại thất trưởng lão quả thật không thể đại biểu cái gì. Cho nên, ta hy vọng khiêu chiến toàn bộ 5 vị trưởng lão. Nếu như ta có thể đánh bại các vị, như vậy ta đủ tư cách nói chuyện rồi chứ." Ở phía bên kia, 5 vị trưởng lão nổi giận lập tức bước lên. Mỗi bước của họ bước ra, hồn hoàn theo đó cũng không ngừng phát sáng. Và lúc này, Đường Tam cũng không giấu giếm gì nữa, từ trên người hắn, hồn hoàn cũng chậm rãi đi ra. Khi 5 vị trưởng lão nhìn thấy 9 hồn hoàn sáng chói trên người của Đường Tam cũng phải khiếp sợ. Thế nhưng, không để cho 5 vị trưởng lão hoàn hồn, từ trên trán Đường Tam, ấn ký tam xoa kích đã sáng lên.
Ngay sau đó, phóng xuất lĩnh vực, Đường Tam đã lập tức biến mất trong hư không. Còn ở phía bên kia, đối diện với cường địch, 5 vị trưởng lão dựa lưng vào nhau, rồi đem Hạo Thiên Chùy giơ thẳng lên đỉnh đầu, một chiêu truy khám thiên địa đánh ra lập tức phá tan đi lĩnh vực của Đường Tam. Thế nhưng, Đường Tam cũng rất xảo quyệt, khi lĩnh vực vừa biến mất, cũng là lúc để bác hồn kỹ Lam Ngân Hồ Kình Kình chi diệm phóng ra. Theo sau nó, Lam Ngân Hổ Kình Tà Ma Phủ cũng lập tức phát động. Vào lúc này, 5 vị trưởng lão vô cùng ăn ý, đối diện 2 đòn công kích liên tiếp, lấy nhị trưởng lão làm trung tâm, một châu Lăng Thiên nhất kích cũng đánh thẳng về phía Đường Tam. Tuy vậy, từ trên không trung, hai mắt Đường Tam đột nhiên sáng lên, Tử Cực Ma Đồng đã phóng thẳng vào mi tâm của nhị trưởng lão, khiến ông ta mất đi ý thức chiến đấu. Cùng lúc đó, Đường Tam cũng lập tức phóng tới áp sát trận hình. Thế nhưng, ở phía bên kia, Tam trưởng lão vô cùng nhạy bén, khi nhị trưởng lão bị thương, ông ta cũng liền thay thế. Lấy Tam trưởng lão làm trung tâm, một chiêu Khảo Thiên Hộ Thể đã ngay lập tức hình thành một lớp lá chắn quanh người 4 vị trưởng lão. Trên không trung, đối mặt với lớp phòng ngự vững chắc, Đường Tam liền thi triển ra Lam Ngân Hổ Kình mà chi nhiếp, làm tròn đối phương. Cùng với đó, Thiên Thanh Chỉ Độn Thần Trảo cũng phát động áp bức 5 vị trưởng lão không thể làm gì. Không chỉ vậy, khi 5 người kia đứng hình, 5 cái lồng giam cũng xuất hiện giam giữ bọn họ ở bên trong. Ngay sau đó, khi đã hoàn thành việc khống chế, cầm tam xoa kích trên tay, Đường Tam vượt toàn lực phóng thẳng tới vị trí trung tâm trận hình. Lúc này, Đường Tam hô lớn, sau đó từ trên không trung phóng xuống, tam xoa kích tỏa ra uy áp khổng lồ, đập mạnh xuống, lập tức chấn bay 5 vị trưởng lão ra xa. Khi khói bụi qua đi, 5 vị trưởng lão trên miệng cũng không ngừng rỉ máu, hiển nhiên bị thương không hề nhẹ. Chứng kiến cảnh tượng này, tất cả mọi người trong Hạo Thiên Tông đều phải trợn mắt há hốc mồm, bọn họ thật không thể tin vào cảnh tượng trước mắt. Còn 5 vị trưởng lão, bọn họ sau đó khó khăn lắm mới có thể đứng dậy được. Nhìn Đường Tam chớp mắt, nhị trưởng lão không nói lời nào, từ trên tay ông, Hạo Thiên Chùy phóng lớn, sau đó tự đập thẳng vào đầu mình. Thế nhưng đúng vào lúc này, Đường Tam lại dùng Lam Ngân Hoàng cho lấy thanh Hạo Thiên Chùy trên tay của ông ta. Và sau đó, Đường Tam cũng chậm rãi giải thích cho nhị trưởng lão hiểu những điều xảy ra khi trước. Không để ông ta ngắt lời, sau đó từ trên tay Đường Tam, Hạo Thiên Lệnh cũng xuất hiện. Đường Tam đưa nó cho nhị trưởng lão. Cùng lúc này, trong âm thanh khí thế, Đường Tam hô lớn nói: 5 vị trưởng lão, các ngươi đều cùng bổn phận với ông nội của ta, nếu như không có lệnh của cụ cố ta, sao dám mạo phạm? Hạo Thiên Lệnh này chính là được cụ cố ban cho, cụ cố nhắn nhủ ta, nói cho các ngươi một câu, Hạo Thiên Tông sẽ mãi mãi là Hạo Thiên Tông. Nghe thấy những lời này, nhị trưởng lão lập tức mời Đường Tam tiến lên, trả lại Hạo Thiên Lệnh cho Đường Tam. Nhị trưởng lão hô lớn: tất cả đệ tử quỳ xuống, theo ta bái kiến Hạo Thiên Lệnh. Thời khắc huy hoàng xuất hiện, khi tiếng hô vừa dứt, Đường Tam giơ cao Hạo Thiên Lệnh trong tay, lấy Đường Tam làm trung tâm. Trong tông môn, tất cả mọi người cũng quỳ rạp xuống đất, hướng Hạo Thiên Lệnh hành lễ. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.